Xin kính chào cả nhà thích nghe truyện tâm linh. Hôm nay là buổi kể chuyện thứ hai. Mình xin phép kể cho cả nhà nghe một câu chuyện mình tạm đặt tên là Ăn năn muộn màng. Ban đầu thì mình phân vân giữa hai cái tên là Hồn mẹ và Ăn năn muộn màng. Nhưng sau một hồi suy nghĩ thì mình chọn cái tên là Ăn năn muộn màng. Thì lý do vì sao mình chọn cái tên này thì xin cả nhà cùng nghe câu chuyện để biết được nguyên nhân của nó nha. Và trong quá trình nghe chuyện thì cả nhà mình tiện tay bấm like video, và nếu bạn nào mà chưa đăng ký thì bấm vào nút đăng ký, coi như là một lời động viên để mình có thêm động lực làm thêm những video khác gửi đến phục vụ cả nhà nha. Và nếu như bạn nào có những câu chuyện muốn gửi về kênh để kênh kể cho mọi người cùng nghe thì có thể gửi qua Zalo, Facebook, Gmail. Những phương thức đó mình có để trong phần mô tả hết đó nghe cả nhà. Câu chuyện nó là như thế này. Có một cô đó, chồng cổ chết sớm. Lúc xảy ra chuyện thì cổ đang sống với người con trai đang học lớp 12. Gia đình cô thì cũng thuộc diện khó khăn, nhà tranh vách lá. Ở phía sau nhà thì có một mảnh vườn, chắc cũng khoảng chừng một công á. Nhưng mà cô không có huê lợi gì nhiều. Cô chỉ thả được mấy cây dừa, mấy cây chuối, đu đủ, chanh tắc, bậy bạ rồi thôi. Nên thu nhập cũng chả thấm vào đâu hết trơn. Tại vì cô còn phải nuôi đứa con đang học lớp 12 nữa mà. Đang tuổi ăn tuổi lớn, tiền học hành của nó rồi nữa. Mặc dù khó khăn như vậy á, nhưng mà cô cũng muốn nuôi cho con cô ăn học đàng hoàng tử tế. Cô hy vọng là sau khi học lớp 12 xong á, thì nó có thể học tiếp lên nữa. Cô mong là con chữ á, sẽ giúp cho cuộc đời con của cô á, sẽ bớt khó khăn cực nhọc, không giống như cuộc đời của cha mẹ nó. Vì vậy á, mà cô cố gắng làm lụng tần tảo. Ngoài cái thu nhập ít ỏi từ mảnh vườn á, để kiếm thêm tiền lo cho con ăn học á, thì hàng ngày cô đạp xe đạp vòng quanh nhà, từ nhà tới chợ mà ở nơi cô ở á, để cô mua ve chai. Còn cô thấy ai quăng ve chai á thì cô lượm. Thì thường ngày cứ sáng là cô đi lượm ve chai, chiều về là cô ghé dựa ve chai, cô bán rồi cô lấy tiền rồi cô về nhà. Cô lo cơm nước cho con trai mình. Thì vào một hôm á, thì nó có hơi khác đi một chút. Sau khi bán ve chai xong á, thì cô không có về nhà liền, mà cô đạp xe tới tiệm vàng. Nhưng mà không phải là có dư dả để sắm vàng để dành gì đâu nghe cả nhà. Khi mà đến trước tiệm vàng á, thì cô không có bước vô liền, mà cô đứng trước cửa tiệm. Cô móc ra một chiếc nhẫn và một đôi bông tai. Thì hai thứ đó chính là sính lễ trong ngày cưới của cô. Cô muốn giữ để làm kỷ niệm. Nhưng mà con trai cô nó đang cần đóng tiền học phí. Ban đầu thì cô cũng tính đóng chậm một tí để cô gom tiền từ việc bán ve chai, mua bán ve chai á, đủ tiền thì cô đưa cho nó đóng tiền học phí. Nhưng mà thằng con trai của cô nó cứ đòi nằng nặc hoài à. Nó nói nếu cô mà không đóng tiền học phí liền thì nó nghỉ học luôn. Chứ lần nào cũng đóng trễ hết. Nhà trường nhắc hoài. Nó không có mặt mũi nào với bạn bè hết trơn á. Vì vậy á mà cô phải đành bấm bụng đi bán hai món kỹ vật này. Thì tối hôm qua cô cũng đã suy nghĩ và quyết định bán nó rồi. Nhưng khi đến nơi á thì cô có một chút hối tiếc. Tiếc là tiếc về mặt kỷ niệm của thời con gái thôi. Chứ cô tần tảo cả cuộc đời vì con rồi. Thì tiếc gì chiếc nhẫn với đôi bông tai nữa. Thì tối qua cô dự định bán cái hai cái kỷ vật nè. Thì một phần cô lấy tiền đóng tiền học phí, một phần thì cô để làm vốn mua ve chai, và một phần nữa thì để cô mua chiếc xe mua ve chai. Mua chiếc xe mà phía trước có cái thùng, ở phía sau mình ngồi lên mình đạp được á. Cô nghĩ á là mua chiếc xe đó được á thì sẽ chở được nhiều đồ hơn, nó sẽ giúp cô tăng thu nhập. Như vậy á thì cô mới có tiền lo cho con cô, nếu mà nó có khả năng học tiếp nữa. Còn không thì cũng có tiền lo cho nó học cái nghề gì đó. Thì sau một hồi đắn đo thì cô cũng vào bán thôi à. Chứ không bán á thì lấy cái gì mà trang trải cuộc sống. Đối với hoàn cảnh của cô bây giờ á thì kỷ niệm nó cũng là một cái gì đó là xa xỉ. Thì cũng vì cái lý do mà đi bán vàng hôm nay
nên cô về trễ hơn thường ngày. Về đến nhà á, thì, con trai cô đang nằm trên võng bấm điện thoại, đưa võng toàn ten. Thấy cô về á thì, anh con trai cũng chẳng thèm nói năng gì cả, nên cô mới bước vô cô hỏi là "Ảnh ăn cơm chưa?" Anh con trai cũng không có rời mắt khỏi cái điện thoại, mà trả lời là "Cơm đâu mà ăn." Thì cô mới nói là "Sáng cô có nấu rồi, cô kho cá để ở nhà sẵn rồi, thì, hôm nay cô về trễ thì sao hổng tự bắt cơm ăn đi?" Cái anh con trai á mới vùng vằng trả lời, nói: "Ăn với mấy con cá chốt với con cá phèn khô khô nữa hả? Ăn riết rồi tui muốn thành con khô luôn rồi nè." Thì mặc dù ảnh nói vậy đó, nhưng mà cô cũng hổng có nói gì mà cô cũng nói năng nhỏ nhẹ lắm, nói: "Thôi ráng ăn đi con, mai mẹ mua thịt về nấu cho ăn." Thì sau câu nói đó của cổ á, lúc này, anh con trai mới hạ cái điện thoại xuống, mà ảnh nói với vẻ bực tức lắm, và nói: "Mơi, mơi, cái gì cũng mơi hết á, học phí á thì cũng hẹn ngày mơi, bao nhiêu cái ngày mơi rồi, rồi hôm nay có tiền hông, đóng tiền học phí chưa? Hay hẹn ngày mơi nữa, để tui biết tui nghỉ học luôn." Thì mặc dù trước cái thái độ khó chịu của con trai, nhưng mà cô vẫn nhỏ nhẹ trả lời: thì mẹ có tiền rồi, để mai mẹ đưa tiền cho con tiền đóng tiền học phí, giờ á thì đi tắm rửa đi rồi ra ăn cơm." Thì, nói xong rồi thì cô cũng vô nhà cô chuẩn bị nấu cơm, mà trước khi nấu cơm thì cô đi cô cất tiền, thì anh con trai anh cũng vô anh đi tắm, anh tình cờ anh thấy cổ móc tiền ra, thấy nhiều, cái bắt đầu ảnh canh ảnh canh cổ đang bắt nồi cơm, vo gạo bắt cơm phía sau nhà, ảnh gình gình ảnh vô phòng, ảnh mới lục tủ ảnh lấy tiền. Thì, cô bắt cái nồi cơm xong cái tự nhiên thì cô nghe lục đục ở phía trong phòng mình á, cô mới lên lên phòng cô xem thử coi cái gì, thì cổ thấy là anh con trai đang lấy tiền của cổ. Cô mới lao tới, cô mới chụp tay ảnh lại, cô mới nói: "Đừng có lấy tiền đó con ơi, tiền đó đó là tiền để mẹ đóng tiền học phí cho con, để lo cho con ăn học sau này đó." Và anh con trai ảnh giật tay lại, ảnh nói: "Không cần phải đóng học phí gì nữa hết cả, tui nghỉ học rồi, tui chán cái cảnh mà vô trường bị bạn bè chê cười á, là con của bà bán ve chai lắm rồi, tui chán cái cảnh sống nghèo của bà lắm rồi, bà ở lại đây một mình mà sống đi, bà ở lại một mình mà bà ăn mấy cá chốt cá phèn khô khô của bà đi, tui đi đây." Nói vậy xong anh đẩy bả anh đi, anh bỏ anh chạy đi. Thì lúc con trai cô đẩy cô ra á, cô bị té, cho nên cô mới lồm cồm bò dậy, cô tính đuổi theo, nhưng mà hình như những lời nói của ảnh có tác động đến cổ quá mạnh mẽ đi, cho nên cổ mới đứng dậy, mới bước đi, có mấy bước là đã lảo đảo rồi. Khi đến cánh cửa, cổ gắng cổ đứng cổ chụp, cánh cửa cổ đứng đó, cổ gọi theo trong vô vọng, rồi nhìn theo cái bóng ảnh khuất dần, rồi cô khuỵu xuống ngồi khóc ở trước cửa. Sau bao nhiêu vất vả để cuối cùng cô nhận được là những lời như cứa vào tim cô, để cho con cô nó chê cô nghèo và nó bỏ đi. Thì, đến đây tự nhiên cái mình nhớ tới, một câu thoại ở trong phim, "Áo lụa Hà Đông", trong đó có câu là "Nghèo cũng là cái tội." Thì, cả đêm hôm đó cô cũng chẳng có ngủ nghe gì được hết, cứ nghĩ tới lời nói của con cô là cô tự chảy nước mắt, vừa buồn cho số phận, vừa lo cho con mình á, giờ không biết nó đang ở đâu, nó làm gì. Mặc dù là như vậy á, nhưng sáng sớm hôm sau cô cũng phải ráng sức mà thức dậy để mà đi làm tiếp. Tại vì tiền bạc thì bị anh con trai lấy đi hết rồi, hổng đi làm thì lấy tiền đâu mà sống tiếp. Lúc mà bán 2 ký vật thì, cô nghĩ là cái kỷ niệm á là một thứ xa xỉ, còn bây giờ này nè, thì nỗi buồn á đối với cô cũng là một thứ xa xỉ, nên cô cũng tạm gác cái nỗi buồn đó sang một bên và đi làm. Cứ mỗi ngày đi làm là cô mong chiều về là sẽ thấy con cô ở nhà, vì, cô nghĩ nó chỉ nông nổi à, đi đâu đó 1-2 ngày á rồi cũng quay trở về. Nhưng ngày này qua ngày kia á,
cứ hy vọng rồi lại thất vọng, khiến cho tinh thần cô vốn đã suy sụp nó lại càng suy sụp hơn nữa. Cho đến khoảng 1 tuần sau thì cô đang chở đống ve chai trên chiếc xe đạp, cô đang chạy sát lề nè, do tinh thần suy sụp rồi sức khỏe đồ cũng suy sụp theo, nên bữa đó cái tự nhiên cô đang chạy mà cô bị chóng mặt, cô bị đảo tay lái. Thì cô đang chạy sát lề thì tự nhiên tay lái đảo tay lái, xe nó chạy ra ngoài giữa đường. Xui cho cô ngay lúc đó là một chiếc xe tải á, đang chờ tới, người ta tránh đâu có kịp đâu, thế là nó tông thẳng vô cô luôn. Thì mọi người có thể tưởng tượng cái cảnh máu me của thương tâm của một vụ tai nạn như thế nào đó, nó kinh khủng. Cô bị chiếc xe đạp đè lên rồi chiếc xe tải nó đẩy tới nữa, máu me nó tạo thành dệt ở trên đường rồi nè, ve chai thì văng tung tóe khắp nơi hết trơn. Thì, kết quả là cô không có qua khỏi. Ngày đám tang của cô á, thì, mọi người cố gắng liên lạc với người con trai nhưng mà không có được, gọi điện cho anh ấy á thì cứ ỏi không à. Những người mà không có con á, thì, họ lo là một mai ai đứng minh tinh, ai phò giá triệu, ai nghinh quan tài, nhưng cô thì cũng có con, nhưng cũng chẳng có ai làm những việc đó. Vậy là một nấm mộ mọc lên ở phía sau nhà cô, nhờ lòng hảo tâm của bà con, hàng xóm láng giềng. Rồi không biết mai đây cái ngôi mộ đó và cái bàn thờ trong nhà liệu có ai trông nom hay là sẽ khói lạnh hương tàn và nhện đến giăng tơ. Rồi cuối cùng không biết người con trai của cô sẽ đi đâu và về đâu nữa. Thì, anh ấy sau khi cầm được số tiền rồi, anh đã bỏ quê, anh đi lên Sài Gòn. Với số tiền đó mà nếu mà nằm trong tay cô á, thì, cô có thể lo cho cả tương lai của anh á, nhưng nằm trong tay của ảnh á thì thoáng chốc một cái là bay bèo à. Nó như muối bỏ biển ở mảnh đất Sài Gòn mà. Còn cái điện thoại cuối cùng á, thì anh cũng bán luôn để lấy tiền ăn. Vì vậy mà khi cô gặp tai nạn á, thì mọi người gọi cho anh đâu có được đâu. Thì vào một buổi chiều khi hết tiền rồi đó, anh cứ đi lê thê lẩn thẩn, đầu anh đi ngang một công viên, vừa đói vừa mệt, nên anh vào công viên đó, ngồi trên một băng đá, nhìn mấy cái, xe cá viên chiên nè, mấy xe bán nước ở ngoài đường á, mà miệng cứ tứa nước miếng ra, bụng á thì nó cứ biểu tình lột rột trống. Nhưng trong người thì đâu còn đồng xu nào dính túi đâu, nên chỉ biết nhìn mà thèm thôi à. Thì trong cái lúc mà anh đang nhìn như vậy á, thì, bất giác anh thấy một người phụ nữ đạp xe đạp, mua ve chai chạy ngang qua. Nhìn cái hình dáng đó rất giống mẹ của anh, nên anh nhìn theo người phụ nữ đó lơm lơm à. Thì tự nhiên người phụ nữ đó cũng quay lại nhìn anh và nhoẻn miệng cười. Và anh nhận ra cái gương mặt đó chính là mẹ của anh. Lúc đó anh giật mình, anh nghĩ là không lẽ mẹ mình đi kiếm mình, cho nên anh chớp chớp mắt mấy cái anh nhìn lại, thì không thấy người đó đâu nữa. Khi đó anh cũng hông có nghĩ gì nhiều hết trơn, anh nghĩ là mình, đói quá nên hoa mắt thôi, hoặc là người đó quẹo đi đâu đó mà anh không có thấy được. Rồi anh tiếp tục ngồi đó nhìn xe cộ qua lại, cộng với cơn đói hoành hành và cái hình ảnh người phụ nữ mới xuất hiện vừa rồi á, làm anh cảm thấy cô đơn, lạc lõng, nhớ nhà, nhớ mẹ. Anh ước gì á, được ăn một tô cơm trắng với mấy con cá kho chấm với mớ rau quanh nhà thì chắc là ngon lắm. Anh nhớ tất cả những thứ mà anh vừa chối từ cách đây một khoảng thời gian không lâu. Nhớ thì nhớ vậy thôi, mà liệu còn có được quay trở về nữa hay không? Với anh bây giờ thì về không có nơi để về, đi không có nơi để đi, nên anh cứ ngồi đó cho tới lúc trời tối, rồi nằm co ro, đói lạnh trên ghế đá mà thiếp ngủ đi. Thì, trong lúc anh ngủ, tự nhiên cái anh nghe tiếng rớp, giống như là tiếng người ta mà đạp lon bia, đạp mấy cái chai nhựa cho nó dẹp lại để bỏ vô bao cho nó gọn. Thì anh mới mở mắt ra anh nhìn,
thì anh thấy một người phụ nữ đang cầm một cái bao khum xuống lụm cái lon bỏ vô bao. Thì người đó làm như biết anh nhìn hay sao á, cũng quay lại nhìn anh và nhoẻn miệng cười. Thì cái hình ảnh đập vào mắt anh, người đó chính là mẹ của anh nữa. Và tự nhiên cái anh cảm thấy con mắt của mình nó bị chói, bị lóa sáng nè. Anh mới mở mắt, anh giật mình thức dậy, thì ra nãy giờ là anh nằm mơ thôi. Nhưng mà anh giật mình thức dậy thì cái thứ mà làm anh chói mắt á, chính là ánh đèn pin của chú bảo vệ ở trong công viên đó. Ổng đi quanh quanh công viên, ổng đi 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 tuần á, ổng thấy có người nằm, ổng gọi đèn pin vô, ổng thấy ổng mới hỏi: "Làm gì ngủ đây mày?" Thì ảnh cũng mới vừa thức dậy mà ảnh cũng đâu biết trả lời làm sao đâu. Thì ổng nhìn cái tướng, cái điệu bộ là ổng biết rồi, ảnh chưa kịp trả lời á thì ổng đã nói luôn rồi: "Đi bụi đời, phải hông? Bỏ nhà đi bụi đời, phải hông?" Thì, ảnh mới gật gật đầu, ổng mới hỏi tiếp: "Cái nhà cửa sao hông ở đi bụi đời?" Thì ảnh mới nói, lý nhí trong miệng á, nói, cãi nhau với mẹ. Anh chỉ nói vậy thôi chứ anh cũng đâu có dám nói ra hết sự thật đâu. Thì, cái chú bảo vệ mới hỏi thêm này nọ, nhà cửa ở đâu, nhiêu tuổi, quê quán này nọ đồ. Thì trong lúc nói chuyện á, thì chú bảo vệ nghe cái bụng của ảnh đánh lô tô rột rột ở trỏng, hổng biết biết anh đói, thì chú bảo vệ này ổng cũng tốt bụng, ổng mới nói, "Đói bụng phải hông? Về chốt bảo vệ tao đi, nấu tô mì cho ăn." Thì khi về tới chốt bảo vệ thì chú bảo vệ ổng, lấy cái bình điện á, vô ghi miếng nước, chế cho ảnh tô mì, đem ra cho ảnh. Khi mà được chú cho tô mì á, ảnh cảm thấy cảm kích lắm. Tự nhiên ở đâu có một người xa lạ, tự nhiên, gặp nhau ở giữa đường, cho ảnh được một tô mì, ảnh cũng có cảm kích, cảm ơn, chú bảo vệ. Thì, lúc đó ông chú bảo vệ ổng giống như ổng tâm lý hay sao á, ổng mới nói liền: "Đó, đó, mày thấy chưa? Tao cho mày có một tô mì á, là mày biết cảm ơn, mày thấy cảm kích mày cảm ơn tao rồi. Còn mẹ mày nuôi mày cả đời á, có gì cái là mày cãi bỏ nhà đi." Thì anh nghe câu đó cái tự nhiên ảnh đứng hình, đứng hình trong giây lát, rồi anh cũng quay xuống ảnh ăn, tô mì đó, tại đói quá rồi mà. Thì anh vừa ăn anh vừa suy nghĩ về câu nói của bác bảo vệ á, khi một người dân á, chỉ cho mình một tô mì thôi à, là mình đã thấy cảm kích, mình cảm thấy biết ơn. Mà một tô mì á, nó chỉ là hạt bụi so với những gì mẹ của anh cho anh thôi. Nhưng mà anh lại vì, những lời chọc ghẹo của bạn bè, một chút sĩ diện của bản thân mà anh lại đâm ra chán ghét mẹ của mình. Anh cự cãi và anh bỏ đi. Anh nghĩ được vậy rồi á, tự nhiên cái, hai dòng nước mắt chảy ra trên mắt anh. Anh vừa ăn tô mì mà vừa rơi nước mắt. Thì, chú bảo vệ chú thấy vậy rồi, chú cũng hổng nói nữa hết. Chú ra ngoài chú châm điếu thuốc chú hút. Chờ ảnh ăn xong chú mới nói: "Tao tao hổng phải là người thích lo chuyện bạo động đâu, gặp ai là tao đuổi đi à, cho khỏe. Tao thấy mày á, dáng dấp rồi nhìn giống con trai tao nên tao thương. Bây giờ thì ăn rồi đi ngủ đi, rồi mai á mà coi sắp xếp đi về quê với gia đình đi. Tiền nhiều thì tao hông có, chỉ vài ba trăm ngàn mà đi xe về quê á, mai tao cho." Nghe được câu nói của chú bảo vệ rồi á, ảnh cảm thấy cảm động. Lúc này bắt đầu ảnh mới kể lại hết đầu đuôi sự việc, tại sao anh lại bỏ đi cho chú bảo vệ nghe. Và ảnh nói là ảnh chỉ muốn bỏ đi để anh lên đây anh kiếm, việc gì đó để làm, nhưng mà chưa kiếm được việc là đã xài hết tiền rồi. Cho nên bây giờ ảnh cũng hông có mặt mũi nào mà đi về về nhà hết á. Xong chú bảo vệ ổng nghe rồi ổng mới thở dài, ổng nói: "Ê, thôi bây giờ tính vậy, nếu mày hổng muốn về á, muốn tìm việc á, thì, là ông này bà nọ thì, tao hổng có giúp được. Nhưng mà nếu mày, mày nghỉ rồi,
Mày đi làm phụ hồ nổi không? Tao có mấy ông bạn, ông làm thợ xây đó, làm nổi á. Mời tao dẫn qua giới thiệu cho mấy ông. Thì ảnh đồng ý, gật đầu liền. Bây giờ có việc gì làm việc đó, có tiền ăn là mừng rồi. Thì sáng hôm sau, chú bảo vệ ông dẫn qua cho giới thiệu cho người bạn của chú. Thì anh được nhận vô làm phụ hồ ở đó. Và do anh không có chỗ ở á, cho nên người bạn của bác bảo vệ á, xin chủ thầu cho ảnh ngủ ở lại đó để anh giữ đồ rồi luôn. Thì anh ở đó anh làm cũng một thời gian, mà cứ đêm nào anh ngủ anh cũng nằm mơ thấy mẹ ảnh nữa. Nhiều khi anh nằm cái anh nghe tiếng rao mua dây chai của mẹ anh á. Dây chai, đông vịt, rồi bể, rồi bán không. Thì cái tiếng rao đó bây giờ chỉ có mẹ, chắc nghĩ bây giờ chắc chỉ có một mình mẹ ảnh là rao thôi. Tại vì xưa dữ lắm, người ta mới đi mua lông gà, lông vịt về người ta làm chổi, quét bụi này nó. Bây giờ đâu còn ai mua đâu. Mà do mẹ của anh á, lúc mà chân ướt chân ráo ta làm nghề dây chai á, thì không biết rao làm sao. Nghe ngày xưa người ta rao vậy đó, thì bắt chước rao theo, rao riết rồi quen. Rồi sau này cũng hông có đổi gì hết trơn á, cứ rao vậy hoài á. Thì anh ở đó anh làm thời gian, cho đến một hôm á, có cái hôm đó anh xách cái xô xi măng, anh tính là anh xách lên cái tời, anh móc lên, móc cho người ta kéo lên, người ta xay ở trển, xay sữa rồi ở trên. Thì tự nhiên cái anh nghe cái tiếng rao, "Ve chai, lông vịt, đồ bể, đồ bạn hông?" Là anh giật mình anh quay lại anh nhìn. Tại vì bình thường á là anh chỉ nghe cái tiếng rao đó là vào ban đêm hoặc là trong giấc mơ thôi, bữa nay nghe nè ban ngày luôn. Anh giật mình anh quay lại nhìn thì anh hông thấy ai hết, nhưng mà ngay lúc đó, ở phía sau lưng anh nghe một cái phịch một cái, hết hồn mình giật lại anh giục cái xô ấy luôn, giục cái xô xi măng đang xách ở trong tay luôn. Giật mình quay lại thì nguyên cái búa rớt ngay trước mặt anh. Nếu mà anh hổng nghe tiếng rao đó mà anh bước thêm vài bước nữa thì cái búa trúng vô đầu anh đó. Lúc đó mặt mày anh xanh lét, cái ông đang làm trên giàn giáo á, ổng cũng cái mặt mày ổng xanh lét à. Tại cái búa ổng để ở dưới cái giàn giáo nè, ổng đi ổng làm mà ổng lỡ ổng vô tình ổng đá cái búa rớt xuống. Chỉ cần gang tấc nữa thôi là anh cũng đi theo mẹ anh luôn rồi. Thì lúc đó khi mà cái cơn sợ hãi qua đi rồi, tự nhiên trong lòng anh cảm thấy một cảm giác nó kỳ lạ lắm. Thì sau những giấc mơ, rồi có những lúc như thấy như không có hình bóng của mẹ anh á, thì anh cũng đã thấy một cảm giác gì đó bất an rồi. Giống như mẹ với con nó có một sợi dây gì đó ràng buộc vô hình á. Anh cũng cảm thấy bất an nhưng mà anh nghĩ đó chắc là do mình nhớ nhà, nhớ mẹ quá, mình nghĩ nằm mơ thấy vậy thôi. Nhưng mà bây giờ sau cái tiếng rao và những hiện tượng nó quá nhiều đi, cho nên anh không thể nào mà ở lại làm được nữa. Anh mới xin chỗ làm đó, nghỉ vài bữa anh về quê. Anh về quê coi có chuyện gì hay không, chứ tại sao lại gặp những hiện tượng đó hoài. Và khi anh bước về tới nhà, anh đẩy cửa ra thì cái hình ảnh đầu tiên anh thấy á, chính là hình ảnh của mẹ anh. Nhưng mà cái hình ảnh đó bây giờ đang nằm ở trên bàn thờ á. Thì anh thấy anh chạy tới bàn thờ, anh quỳ xuống anh khóc lóc. Nhưng mà tất cả đã muộn màng rồi. Đó là lý do vì sao mà đặt tên câu chuyện là "Ăn năn muộn màng". Thì khi nghe câu chuyện này á, thì chắc sẽ có những quan điểm cho là anh con trai đó không biết suy nghĩ để đưa ra những cái hành động và những lời nói làm cho mẹ anh đau lòng, có thể gọi là bất hiếu đó. Nhưng mà suy cho cùng thì khi đó anh cũng chỉ là giống như một đứa con nít mới lớn thôi, chưa trải sự đời mà. Ở cái tuổi đó thì ai cũng muốn bằng bạn bằng bè, mà anh lại có xuất thân từ một cái gia đình khó khăn, tự bản thân anh đã có sự tự ti sẵn rồi. Rồi vô trường, vô lớp gặp bạn bè nó trêu chọc nọ. Cho nên anh sinh ra những suy nghĩ không đúng, mà ở cái tuổi đó là lứa tuổi nhạy cảm nữa. Cái lâu ngày cái suy nghĩ đó nó tích lũy lại, nó sẽ sinh ra được những cái lời nói và những hành động không đúng đắn.
Dù gì thì sau khi mà ảnh bỏ đi, ảnh cũng đã nhận ra được, lỗi lầm của mình rồi, nhưng mà chỉ tiếc là, cuộc đời không cho ảnh một cơ hội để sửa sai thôi. Còn về phần người mẹ á, thì, bà cũng đã thương con vô bờ bến rồi. Khi sống á thì, tảo tần nuôi cho con ăn học, bất chấp cái hoàn cảnh khó khăn, thậm chí đến lúc chết rồi vẫn còn cố tìm cách để tìm con, tìm cách bảo vệ, che chở cho con. Vì vậy á mà đã cứu cho ảnh thoát chết trong lần mà cây búa rớt xuống đó. Thì, cô hông biết từ ngữ nào để diễn tả hết được cái tình cảm này nữa, cho nên mình xin kết thúc buổi kể chuyện hôm nay á bằng 2 câu thơ của nhà thơ Vũ Hoàng Chương. Ngôn ngữ trần gian như túi rách, sao đông đầy 2 tiếng "mẹ ơi". Và buổi kể chuyện hôm nay á xin được dừng tại đây. Nếu bạn nào đang xem video này vào buổi sáng á, thì mình xin chúc một ngày an lành, làm việc và học tập hiệu quả. Còn nếu bạn nào đang xem video này vào buổi tối thì mình xin chúc một đêm ngon giấc. Tạm biệt và xin hẹn gặp lại cả nhà vào buổi kể chuyện tiếp theo.